Sáng ngày chưa tỉnh dậy anh lại thấy nhớ em, liệu rằng giờ này em có lỡ quên, sợ chẳng gặp mặt sẽ trở nên lạnh nhạt hơn. Mỗi ngày anh nghĩ về em mỗi giây, nhưng khi hỏi anh lại chối đây. Giờ một người sẽ tới đây mà mình vì nhau cũng đã lâu, mà chẳng ai dám nói từng câu vì thương nhau cũng đã lâu. Chẳng thể sống nếu thiếu đi nhau, vậy em ơi cứ nói ra để tình ta sẽ nở từng hoa, rồi anh sẽ đưa em đến nơi mà chỉ có ta và lời ca này. Là vào chốn yên bình nắng vương hành, là vào những giấc mơ khờ dại. Giờ em chẳng còn sợ bóng đêm dài, vì anh sẽ bên cạnh mãi.